Cảm ơn các khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với chương trình của tuần này. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và nếu như bạn đến từ hành tinh trái đất thì chắc hẳn bạn đã từng nghe tới thuật ngữ Unicorn, chỉ tới những công ty khởi nghiệp được định giá 1 tỷ đô trở lên. Và nguồn gốc của tên gọi này là bởi vì startup mà đạt được tới cột mốc này là cực kỳ hiếm hoi, giống như linh vật unicorn trong huyền thoại vậy. Và xác suất để một công ty khởi nghiệp trở thành unicorn là 0.00006%. Ở Việt Nam thì cho tới tháng 9 2021 chỉ mới có 2 unicorn là công ty VNG và VNPay. Và không phải ngày nào chúng ta cũng có cơ hội để trò chuyện với nhà sáng lập của một unicorn. Nhưng trong ngày hôm nay là một ngày không giống những ngày bình thường. Ruby rất phấn khởi để giới thiệu khách mời của Vietnam Innovators ngày hôm nay là Trung Nguyễn, CEO và co-founder của Axie Infinity, một startup phát triển trò chơi điện tử trực tuyến dựa trên NFT, đồng thời là unicorn thứ 3 và cũng là unicorn đạt tới cột mốc này nhanh nhất tại Việt Nam. Hello Trung, chào Trung và cảm ơn Trung đã dành thời gian cho Vietnam Innovators ngày hôm nay. Hello chị Ruby, hello tất cả mọi người theo dõi chương trình Vietnam Innovators. Trung vừa mới gọi xong vòng vốn Series B và vừa mới thông tin về unicorn ra, chắc chắn là sẽ được báo chí săn đón rất là nhiều. Nên là rất là cảm ơn Trung đã dành thời gian cho chương trình. Và dành cho lợi ích của những khán giả mà có thể là vừa mới đi du lịch ở hành tinh khác về Việt Nam và chưa biết tới Axie Infinity thì có thể nhờ Trung giới thiệu một chút ngắn gọn về Axie Infinity là gì cũng như về bản thân mình được không? Vừa nãy em cũng có nghe chị Ruby nhắc đến Axie như là một startup phát triển trò chơi điện tử. Thực ra thì Axie Infinity hay thực ra là Sky Mavis, công ty đứng đằng sau Axie Infinity thì còn làm nhiều hơn thế. Nhưng mà để mà nói về Axie, anh nghĩ đó là một trò chơi được xây dựng trên nền tảng blockchain. Trong đó mọi người có thể sở hữu, trao đổi, mua bán những nhân vật ở trong game, cũng có tên là Axie luôn. Thế còn về Trung có thể giới thiệu thêm một chút xíu về bản thân mình được không? Anh không biết là có thể nói được gì nhiều. Anh là CEO của Sky Mavis. Anh thực ra có background về engineering, tức là trước đây anh là engineer, là dân kỹ thuật. Bỗng đến một ngày tự nhiên trước đó cũng không nghĩ là mình sẽ làm game, cũng không nghĩ là mình sẽ làm gì đó với blockchain. Nhưng mà chắc là có duyên nên là em bắt đầu với Axie Infinity vào thời điểm đầu năm 2018 cho đến bây giờ. Chị Ruby rất là ngạc nhiên khi mà nghe Trung nói là Trung cũng không có kế hoạch gì để làm game hay là làm blockchain, nhưng mà vì một cơ duyên nào đó trong sự nghiệp của mình thì ngày hôm nay Trung đã tới với Axie Infinity. Khi mà Ruby nhìn vào hành trình khởi nghiệp của Trung thì có vẻ như là nó được chia thành 3 giai đoạn và mỗi giai đoạn thì khoảng trên dưới 3 năm. Đầu tiên là Trung làm CTO và co-founder của Logi, một startup khác trong lĩnh vực về delivery trong khoảng hơn 3 năm. Và sau đó thì Trung rời Logi và làm kỹ sư phần mềm trong 3 năm nữa. Sau đó thì bây giờ mới làm tới Axie Infinity. Thì Ruby muốn tò mò tìm hiểu thêm về câu chuyện sự nghiệp của Trung. Trước tiên là về câu chuyện khởi nghiệp lần đầu của Trung. Điều gì khiến cho Trung rời vai trò của mình là co-founder và CTO ở Logi để được gọi là đi làm công ăn lương với một công việc là làm kỹ sư phần mềm? Thực ra thì trước Logi em cũng có tham gia một vài startup khác. Tất nhiên nếu mà gọi là chính thức thì không được như Logi và mọi người cũng không biết đến. Nhưng mà khi mà em làm việc với startup hay là kể cả khi làm việc ở những công ty khác, thì ra cái mong muốn của mình làm sao để tạo nên sản phẩm, cái mục tiêu chính vẫn là để tạo ra sản phẩm, tạo nên một cái gì đó để mà thay đổi cái cuộc sống của mọi người, hay là nhiều khi chỉ đơn thuần là để giải quyết một cái bài toán nào đấy, cái vấn đề nào đó. Tại thời điểm mà em rời Logi hồi đó, anh nghĩ là có những định hướng khác nhau trong sự phát triển của Logi với cả sự phát triển của cá nhân em, nên là lúc đó em chọn quyết định là dừng lại. Thực ra sau khi mà dừng lại Logi là em có quay trở lại học và hoàn thành nốt chương trình học tại FPT. Thực ra lúc đó em không có nghĩ là đi làm thuê, quay trở lại đi làm thuê cái gì cả. Em không nghĩ là nó có sự khác nhau. Tại vì thực ra hồi đó anh cũng làm một công ty startup khác tên là Anduin Transactions. Mà cái không khí startup thì mọi người biết rồi, kể cả đó là startup của mình hay là một cái startup khác, miễn là mình có lửa thì chắc là không có gì khác nhau. Nó vẫn là sự nghiệp của mình đúng không? Em vẫn cảm thấy vui khi mà được tạo nên một cái gì đó, xây dựng một cái gì đó. Và tại thời điểm em join thì Anduin cũng còn khá là sớm, nên là mình cũng cảm giác là mình có thể tạo được nhiều impact ở đó. Nên là maybe nếu mà mình so sánh với các cái công ty kiểu như là Big Corp, những cái công ty lớn khác, thì có thể là có nhiều sự khác biệt. Ví dụ như là trước khi làm Logi, thực ra là em đã có thời gian em làm ở FPT Software một thời gian rồi, thì có thể những môi trường như thế thì khác. Nhưng mà cái thời điểm khi em nghỉ Logi ấy, mà em làm ở Anduin ấy, thì
thì không có quá nhiều điểm khác biệt, vẫn là tinh thần startup thôi. Ruby hiểu rằng thực ra đối với Trung, sự nghiệp của mình muốn xây dựng một cái điều gì đó tạo ra giá trị cho xã hội. Nó có thể là công ty của mình, nó có thể là công ty khác, nó có thể là trong một lĩnh vực ban đầu của Trung là lĩnh vực về delivery, bây giờ nó là về NFT, technology và game và một số những cái giá trị liên quan nữa, thì nó vẫn là một hành trình sự nghiệp của Trung thôi, đúng không? Khi ban nãy Trung có nói là Trung không kỳ vọng hay là không có kế hoạch để làm game hay là làm NFT hay blockchain gì cả, nhưng mà bỗng dưng vì một cái duyên nào đó thì Trung đã cùng với đội ngũ sáng lập của mình, đó là 4 người bạn khác nữa, trong đấy có một bạn người Na Uy, một bạn người Mỹ và Trung với 2 bạn nữa người Việt Nam, đồng sáng lập với nhau ra Axie Infinity. Trung có thể kể thêm một chút về lý do tại sao mà mọi người từ những cái góc khác nhau trên thế giới đến với nhau và tạo ra công ty của mình hay không? Em nghĩ có một điểm chung giữa tất cả co-founder của Axie, của Stan Davis, đó là mọi người đều yêu thích game. Đặc biệt với anh thì anh yêu thích game từ hồi còn rất là nhỏ. Khi mà mình nghĩ về game, khi nghĩ về làm game thì thực ra anh nghĩ một phần cũng bị ảnh hưởng bởi môi trường ở Việt Nam. Ít khi người ta nghĩ đó là một cái nghề, một cái sự nghiệp nghiêm túc. Và thực chất nếu mà nói về lý thì cái ngành công nghiệp game anh nghĩ là một ngành công nghiệp mà cần nhiều sự tích lũy. Những game studio lớn hơn họ có cực kỳ nhiều lợi thế. Họ đã tích lũy từ rất lâu về con người, về những cái kết nối ở trong thế giới game, rồi thì code base của họ cũng đã được tích lũy qua nhiều phiên bản, nhiều nhiều cái lần phát hành game rồi. Thì nếu mà mình là một người chân nước chân giáo, mình bước chân vào ngành game, em không nghĩ là có bất kỳ lợi thế gì so với những game studio khác ở trên thế giới. Thì đấy là lý do mà khiến em cảm thấy là mặc dù rất thích nhưng mà không có chọn là làm game. Nhưng mà tình cờ đến một ngày khi mà hồi đó em chơi cái game blockchain đầu tiên, thì xuất phát điểm của mình cũng là sự tò mò thôi, cực kỳ tò mò, nghĩ là không biết nếu mà game mà kết hợp với một công nghệ mới như blockchain, thời điểm đó em còn không thực sự thích blockchain, nếu mà hai cái đó kết hợp vào với nhau thì sẽ ra sao. Thì trong quá trình chơi thử thì mình thấy rất là có vẻ cũng làm được nhiều thứ hay ho về blockchain. Thì chính từ cái sự tò mò ban đầu đấy thì nó bắt đầu cái hành trình. Em quen 2 trong số 4 bạn co-founder còn lại cũng qua cái game đầu tiên ở trên blog mà em chơi, chính là 2 bạn nước ngoài, Alex từ Na Uy và Jeff từ Mỹ. Ngoài ra thì có một bạn cũng từng là co-founder với em ở Logi, và một bạn nữa thì là đồng nghiệp với em ở Andy Interactions. Thực ra nghe Trung kể đến đây thì chỉ có một vài cái chuyện nhỏ muốn kể cho Trung nghe. Đó là thực ra Ruby có cơ hội gặp Alex trong một lần networking cách đây 2 năm do 500 Startup lúc đó tổ chức. Lúc đấy nghe Alex nói về Axie Infinity, thực ra mình nghe xong mình chả hiểu là bạn ấy đang làm gì. Mình vẫn thấy nó rất là cool, nhưng mà mình không hiểu là game và blockchain thì nó có cái mối liên hệ với nhau như thế nào. Sau đó mình có gặp Jack thêm một lần nữa, cũng trong một cái buổi social, mọi người bạn bè gặp với nhau thì Jack cũng nói tới, nhưng mình cũng chỉ có thể hiểu được một tầng rất là nông về blockchain game thôi. Cho tới ngày hôm nay khi mà Axie Infinity có rất nhiều thông tin trước công chúng thì Ruby mới bắt đầu hiểu được hơn về lý do tại sao mà NFT nó tạo ra một cái lợi thế rất là khác biệt trong lĩnh vực game này và khiến cho Axie Infinity có một sự phát triển khá là thần kỳ trong thời gian vừa qua. Còn nói về lĩnh vực game thì có lẽ có thể là Trung cũng đã biết điều này rồi. Ở Việt Nam có lẽ nó sẽ hơi một chút xíu có sự một góc nhìn nào đấy chưa phải là quá là tích cực về game. Nhưng mà trong thời gian gần đây Ruby cũng có cơ hội trao đổi với những gamer và những network của gamer hay là gamer influencer. Thì thực ra là ở Việt Nam bắt đầu mọi người đã treat cái lĩnh vực này giống như một cái sự nghiệp và một cái cơ hội nghề nghiệp thực sự. Nhất là những người mà các bạn đang làm game influencer ở Việt Nam trong thời gian vừa qua. Còn thị trường game ở Mỹ thì Ruby vừa mới được nghe một bạn ở bên đó chia sẻ là nó là thị trường mà lớn hơn cả ngành công nghiệp về điện ảnh lẫn music cộng lại. Thì nó là một ngành công nghiệp rất là lớn. Thì quay trở lại với câu chuyện của Trung và của Axie Infinity thì ngày hôm nay đúng không? Báo chí, tất cả mọi người đều nói về Axie Infinity. Chắc là cũng có một chút gì đấy choáng ngợp đối với Trung và đội ngũ của mình. Và khi mà mọi người nghe thấy câu chuyện là sau 3 năm thành lập thì nó trở thành unicorn cũng là một cái câu chuyện rất là thần kỳ.
và nghe nó có vẻ như một thành công qua đêm. Thế thì Trung nghĩ sao khi mà người ta gọi thành công của mình là thành công qua đêm? Liệu nó có phải là như vậy hay không? Thực ra em cũng thấy bất ngờ, nhưng mà không phải là em bất ngờ với những cái traction, những cái gọi như là tạm gọi là những cột mốc mà Axie hay là Sky Mavis đã đạt được. Em bất ngờ bởi cái sự phản ứng của mọi người đối với Axie theo nhiều cách khác nhau. Có những người thì kiểu như là cực kỳ lạ lẫm với blockchain và với game, bỗng nhiên thì biết đến được là có một công ty, có một startup như thế làm những thứ như thế, và dần dần họ tò mò, họ tìm hiểu về thêm xem thực sự là blockchain là gì hay là blockchain game là gì. Có những người thì cảm giác như là một cái gì đó không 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 thực, tức là ở Việt Nam tự nhiên có một nhóm xong rồi làm game tự nhiên lại có thể tạo được một cái điều gì đó mà lạ lẫm như thế đối với coi như là cộng đồng startup ở Việt Nam. Thì cái điều làm em bất ngờ nhất là phản ứng của mọi người. Còn thực ra đối với team á, bọn em thực sự không có bất ngờ nhiều. Tức là mình cũng trải qua những cái giờ phút từ lúc mọi người như chị vừa kể, như chị Ruby vừa kể, lúc giải thích cho mọi người, nhiều khi mọi người không biết blockchain game là gì, rồi thì đi qua quá trình mà mình làm sản phẩm dần dần được đón nhận nhiều hơn, chủ yếu là ở thị trường quốc tế, và dần dần chơi được với càng nhiều bạn bè trên trên quốc tế, và có cái góc nhìn rộng hơn về cái vấn đề mà mình đang giải quyết, sản phẩm mình đang làm, thì mọi thứ nó cứ phát triển dần dần như vậy. Thực ra nhiều khi mọi người tại vì không có cái coi như là va chạm với điều đó hàng ngày, nên mọi người nghĩ là nó diễn diễn ra cực kỳ đột ngột, nhưng mà đối với team thì em nghĩ nó quen thuộc hơn, đều là những cái bọn em đã làm hàng ngày rồi. Và tất nhiên đến lúc mà có một cột mốc nào đấy thì mình cũng cảm thấy vui, rồi thì mình cũng cảm thấy kiểu relief, tức là cảm thấy kiểu ờ, có một sự thoải mái nhất định sau khi mình hoàn thành được một chặng đường. Nhưng mà nếu mà nói về cái những gì mình đã đạt được ấy, thì không có phải là gì quá lạ lẫm. Một góc nhìn rất thú vị. Thế thì sau khi vòng gọi vốn Series B vừa xảy ra, nó có ảnh hưởng gì tới cuộc sống và công việc của Trung sau khi mà có rất là nhiều thông tin được đưa ra như vậy, giống như Trung nói đúng không? Có nhiều ý kiến trái chiều nhau, từ những thông tin ủng hộ và rất là inspiring, tức là đầy cảm hứng, cũng tới những cái sự nghi ngờ nhất định. Thì nó có ảnh hưởng gì tới cuộc sống và công việc của Trung và của đội ngũ của mình không? Em nghĩ là mọi người cũng cũng quan tâm, mọi người chúc mừng, thì giờ bọn em cũng rất là vui khi mà nhận được sự quan tâm đấy. Nhưng mà chia sẻ từ quan điểm cá nhân ấy, thực ra tại khoảng thời gian em nghĩ là khoảng 2 tháng trước đây, khi mà có những thông tin về việc là Axie rồi thì vốn hóa của Axie ấy, lúc đó thế là cái lúc mà em cảm nhận được là mọi người có nhiều ý kiến trái chiều hơn, nhưng mà giờ lúc đó là anh cảm thấy là cái sự thay đổi nó nhiều hơn bây giờ. Bây giờ thì em nghĩ là cũng có những thông tin public ở trên mạng, rồi thì mọi người cũng cũng có như là có sự chuẩn bị trước rồi, và cũng có hiểu nhiều hơn về Axie rồi, nên là cái sự quan tâm một cách trực tiếp ấy, thì thực sự là ít hơn giai đoạn đó. Ừ. Tức là trước đây ấy, khi mà mình chưa có những cái sự công nhận chính thức, ờ, nói là chưa có sự công nhận chính thức thì không hẳn, nhưng mà em nghĩ là việc nhận được đầu tư từ những quỹ lớn, có thể nói là những quỹ lớn nhất ở trên thế giới, thì thực sự nó tăng thêm cái sự công nhận của mọi người đối với team Axie, đối với team Sky Mavis. Trước đây thì phần nhiều mọi người nói đến con số, đến vốn hóa, những thứ như vậy, nhưng mà bây giờ thì em nghĩ là mọi người cảm thấy là tin hơn vào những thứ mà bọn em đang làm, và bắt đầu tìm hiểu xem là thực sự thì đằng sau những cái mà Sky Mavis đang làm là có ý nghĩa như thế nào, thay vì là chỉ quan tâm đến những con số rất lớn. Nếu thế thì bây giờ hy vọng Trung có thể chia sẻ nhiều hơn và sâu hơn về Axie Infinity. Đầu tiên đó là tại sao lại là NFT game, và NFT thì mang tới giá trị gì cho những người chơi ở trong cái hệ sinh thái game đó? Thực ra lúc đầu em cũng cảm thấy lạ lẫm với cụm từ NFT. Lạ lẫm không phải là bởi vì mình không biết đến nó. Thực ra thì team Axie, team Sky Mavis đã được tiếp xúc với NFT từ rất sớm rồi. Ờ, Hồi đó NFT còn ở dưới hình thức là tên gọi của một cái chuẩn biểu diễn dữ liệu. Thực ra nó là một cụm từ cực kỳ kỹ thuật, làm thế nào để biểu diễn được dữ liệu về về
những cái đối tượng mà có sự khác biệt nhau, thì đến lúc đấy tất cả những cái dự án mà có làm việc với NFT tuân theo cái chuẩn đấy, có thể giao tiếp với nhau, có thể làm việc với nhau mà không mất quá nhiều công sức để mà tích hợp giữa hai bên với nhau. Thì đó là cái xuất phát điểm, cái khởi nguồn của cái tên NFT. Nhưng mà về sau này mọi người sử dụng nó như là một cái từ, anh nghĩ là cũng hợp lý thôi, tại vì mọi người cần có một cái tên gì đó để gọi, để mô tả được sự vật sự việc. Nhưng mà nếu mà mình nói sâu hơn về NFT hay là NFT game, thì nó cho phép, anh nghĩ là cho phép người chơi hay là người dùng thực sự là sở hữu những cái vật phẩm, nhân vật ở trong game, sở hữu những cái tài sản, và từ đó là họ có thể trao đổi, mua bán được, và thậm chí là làm được những thứ mà anh nghĩ là còn rộng rãi hơn nữa, kiểu như là tác quyền, hay là chứng minh được là một cái vật thể gì đấy thực sự là thuộc sở hữu của ai, hay là cái lịch sử của nó đã như thế nào. Thế khi mà xây dựng game NFT game thì nó có thử thách và thuận lợi khác biệt như thế nào so với xây dựng một cái game truyền thống? Cái việc mà phát triển và xây dựng ấy, thì khác biệt cực kỳ nhiều. Khi mọi người hỏi vẫn thường hay trả lời đó là thực ra phần lớn thời gian bọn em sử dụng để giải quyết những cái vấn đề về mặt kỹ thuật. Gần như là nếu mà mình chia thời gian lên làm 3 phần ấy, thì trong đó có 2 phần là mình đã phải đi xử lý những bài toán về kỹ thuật. Làm sao để đưa game được lên trên blockchain, chỉ được 1/3 trong đó là mình thực sự đi làm game thôi. Làm sao để làm được một cái game hay. Thì anh nghĩ là những cái thông tin nó nói lên khá nhiều điều về việc là để làm một cái NFT game thì có những cái khác biệt như thế nào. Tất nhiên bây giờ theo em thấy ở trong cái thị trường NFT game, về mặt kỹ thuật có nhiều thứ em nghĩ là dễ dàng hơn nhiều so với thời điểm mà em bắt đầu. Thời điểm đấy mọi thứ còn quá mới. Bây giờ mặc dù sau khi trải qua rất là nhiều điều rồi, nhưng mà thị trường về game ở trên blockchain mới được khoảng 3 năm rưỡi, gần 4 năm. Thời điểm em bắt đầu thì gần như là chỉ tính bằng tháng, thậm chí có lúc tính bằng ngày. Thì rõ ràng là thời điểm đấy có rất nhiều thứ mình phải làm lần đầu tiên. Bây giờ thì chắc là dễ dàng hơn nhiều. Thế Trung có thể chia sẻ thêm những thứ mình phải làm đầu tiên cụ thể là gì? Và khi mà Trung nói tới việc là dành 2/3 thời gian của đội ngũ làm game là để xử lý vấn đề kỹ thuật, thì những vấn đề kỹ thuật lớn xảy ra ở trong hành trình đó là gì? Những cái vướng mắc của mình trong quá trình làm kỹ thuật thì có nhiều. Tức là một trong những cái mà em cảm thấy là ảnh hưởng lớn nhất, và về sau này khi mọi người hỏi là tại sao Axie lại có thể kiểu có sự tăng trưởng, thì em hay nói từ lúc đầu, lúc mà Axie còn ở trên Ethereum một cái blockchain tên là Ethereum, thì hồi đó cái chi phí để mọi người thực hiện thao tác ở trên Ethereum cực kỳ tốn. Mỗi khi mà thực hiện thao tác gì đó trong game, nhiều khi những cái lúc mà mạng bị nghẽn cái network bị nghẽn nhiều khi phải trả đến 10 đô, 20 đô, 50 đô cũng có, 150 đô cũng có, chỉ để thực hiện một cái hành động gì đấy trong cái game thôi, để mà làm sao cho quá trình đó, để việc thực hiện những hành động đấy nó trở nên hiệu quả hơn đối với người chơi. Tại vì rõ ràng nếu mà phải trả cái chi phí như thế cho mỗi lần thực hiện hành động thì gần như chẳng ai sẽ chơi game nữa. Chi phí đấy là do người chơi trả hay là do Axie trả? Do người chơi trả. Thì bọn em có phát triển một cái blockchain riêng, Scamivist có phát triển một blockchain riêng tên là Ronin. Thì Ronin giúp cho người chơi thao tác với cái chi phí nhỏ hơn rất là nhiều lần, thậm chí hiện giờ thì vẫn đang trong quá trình sử dụng miễn phí. Và cái điều đó anh nghĩ là giúp cho mọi người sử dụng cái game, chơi cái game được thoải mái hơn cực kỳ nhiều. Thì nó cũng là một trong những cái tác nhân chính góp phần dẫn đến với sự tăng trưởng của Axie. Tức là đội ngũ của Trung đã xây dựng một cái công nghệ lõi riêng của mình, đó là cái nền tảng blockchain Ronin, đúng không? Dạ, cũng không dám nói là tự xây dựng từ đầu. Thực ra cũng dựa vào Ethereum sửa đổi sao cho nó phù hợp với mục đích sử dụng của mình. Tất nhiên là cũng có xây dựng thêm những cái mới nữa. Thế công nghệ blockchain của Ronin thì liệu nó có cái tiềm năng để mà có thể phát triển nhiều những cái hoạt động khác hay không, hay là nó là phục vụ riêng cho game của Axie? Hiện giờ thì là phục vụ riêng cho game Axie và một vài những cái dịch vụ khác của Skymavis. Trong tương lai thì chắc chắn là sẽ còn có thể sử dụng được cho nhiều mục đích khác nữa. Hiện giờ gần như mình có thể coi đó như là một cái giai đoạn thử nghiệm của Ronin. Trong tương lai thì chắc chắn là sẽ có nhiều hoạt động ở trên đó hơn.
và nhiều khi không chỉ gói gọn trong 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 Axie, trong Skymevis mà mở rộng ra cho nhiều bên khác nữa. Biết đâu có khi Axie lại khởi nguồn ra một khái niệm mới là blockchain as a service giống như là software as a service. Thực ra thì có nhiều bên cũng đã tackle cái bài toán đấy rồi, thử làm blockchain as a service rồi. Nhưng mà anh nghĩ khi mà mình cung cấp dịch vụ, vấn đề vẫn là liệu có người dùng hay không. Bắt buộc là phải cần có người dùng, thậm chí rất là nhiều người dùng thì cái điều đó nó mới biến được thành hiện thực. Thì nếu không, mặc dù là mình cung cấp service nhưng mà cũng khó mà bên nào cần đến cái service đấy nếu không có người dùng phía sau. Chương trình ngày hôm nay được tài trợ bởi Bộ Khoa học và Công nghệ thông qua đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 với mục tiêu tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển loại hình doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ và mô hình kinh doanh mới. Xin cảm ơn Bộ Khoa học và Công nghệ. Trong một bài viết, một bài báo mà Eddie Thái là một trong những nhà đầu tư từ 500 Startup có đầu tư vào Axie Infinity ở giai đoạn đầu. Khi mà anh ấy nói về câu chuyện đầu tư vào Axie thì anh có nói một đoạn mà Ruby đọc xong thấy rất là thú vị, là như sau: không chỉ là một trò chơi điện tử, Axie Infinity cũng giúp biến đổi cuộc sống của nhiều người có thu nhập thấp, và đặc biệt là trong bối cảnh giữa đại dịch. Và Axie Infinity có tiềm năng trở thành một cánh cổng để đến với sự bình đẳng về tài chính. Và khi mà đọc xong đoạn này thì Ruby thực sự là muốn hỏi Trung thêm rất là nhiều về lý do tại sao SD nói như vậy. Tại sao một trò chơi điện tử mà lại có tiềm năng để trở thành cánh cổng đến với bình đẳng về tài chính? Anh nghĩ chắc mọi người cũng đã nghe nhiều đến cái câu chuyện đấy là trong thời điểm dịch Covid thì nhiều người dân ở Philippines nhờ chơi Axie Infinity mà có thể kiếm được tiền. Thứ nhất là để trang trải để cho cuộc sống của họ, ngoài ra là để làm những việc khác nữa, ít nhất là thay thế cho cái công việc mà họ không có khả năng làm được trong thời điểm đại dịch. Nhưng mà đó là một phần nhỏ. Thực ra thì có một cái gần như là một cái nhiệm vụ, gần như là một cái mục tiêu mà nó đã được duy trì từ thời điểm đầu khi bọn em bắt đầu với Axie. Đó là mình làm sao sử dụng game như là công cụ để mà đưa công nghệ đến gần hơn được với mọi người. Có một cái thực tế như thế này, gần như là một cái thành công nho nhỏ, một cái thành công bước đầu đối với team Skymevis, đối với team Axie. Đấy là hiện giờ khi mà chơi game Axie thì có rất là nhiều người thậm chí còn chưa có tài khoản ngân hàng. Có khoảng 25% là chưa có tài khoản ngân hàng. Nhưng mà thông qua game mọi người tiếp xúc được với những khái niệm về tài chính cực kỳ tự nhiên. Bình thường nếu mà không có tài khoản ngân hàng chắc là sẽ rất khó để tưởng tượng xem một người có thể có ví điện tử, có thể sở hữu tài sản điện tử, rồi thì có thể sử dụng những cái sàn giao dịch, rồi thì có thể sử dụng cái tài sản online của họ để mà ví dụ như là mua hàng online chẳng hạn. Thì đó là những cái mà cực kỳ khó tưởng tượng. Nếu đi theo con đường truyền thống sẽ là một con đường cực kỳ dài, rõ ràng cần phải qua hệ thống ngân hàng. Và ngân hàng thì xưa giờ thì chúng ta vẫn biết là ví dụ như có thể phải mở một cái chi nhánh thì mới tiếp cận được với người sử dụng, rồi phải làm sao để thuyết phục họ mở tài khoản ngân hàng, làm quen với những dịch vụ ngân hàng, ví dụ như là gửi tiết kiệm chẳng hạn. Thì anh nghĩ cũng phải một thời gian lâu nữa thì họ mới biết có sự tồn tại ví dụ của credit card, xong rồi sử dụng credit card để phục vụ cho những cái mục đích ở trong đời sống, ví dụ như là làm cái gì đó online chẳng hạn, thanh toán online chẳng hạn. Thì toàn bộ cái quá trình đó là một quá trình cực kỳ dài. Tất nhiên hiện giờ chúng ta luôn luôn có những cái công ty, những cái startup muốn đẩy nhanh cái quá trình đó, từ những thứ ví dụ như là eKYC chẳng hạn là một trong những cái để mà đẩy nhanh về cái quá trình đấy. Nhưng mà toàn bộ cái quá trình đấy thì nó vẫn đi qua khá nhiều bước. Qua một cái game như là Axie Infinity mọi người tiếp cận với khái niệm đó cực kỳ tự nhiên, và ngay lập tức là được well equipped với những cái financial tools để phục vụ cho cuộc sống, ví dụ như là ví điện tử. Khi mà Trung nói tới việc là và Ruby cũng có đọc về nội dung này, là có khá là nhiều người ở Philippines đã thực sự là đã vượt qua được những cái khó khăn về tài chính của họ trong giai đoạn vừa qua nhờ nhờ việc chơi game Axie. Thì Trung có biết lý do tại sao mà có một cái lượng người chơi rất là lớn đến từ Philippines không? Điều gì dẫn tới một cái kết quả như vậy? Thực ra thì anh nghĩ nó là một cái sự tiếp xúc khá là tình cờ. Trước đây trong quá trình làm blockchain game thì bọn em có quen với một vài người bạn trong thế giới blockchain game cũng làm những blockchain game khác. Có một người bạn ở Philippines tên là Gabi, thì về sau này bạn ấy vận hành một cái hệ thống mà gọi nôm na là học bổng, tức là làm sao để những người mà đã sở hữu nhiều Axie rồi nhưng mà rất khó để quản lý được toàn bộ
những con maxi của họ, họ có thể cho thuê lại. Nói là cho thuê nhưng mà cái người thuê ấy, thực ra không phải trả cái chi phí nào cả, chỉ đơn thuần là trong quá trình chơi game á, thì những phần thưởng từ game đấy sẽ được chia sẻ cho cả hai bên, cái người chơi game ấy, và cái người sở hữu Axie ấy, sẽ chia sẻ với nhau cái doanh thu từ đó, tại vì nó là cái khởi đầu đầu tiên của cái mô hình đó. Rất là nhiều người Philippines biết đến game, chơi game, và dẫn đến sự bùng nổ ở Philippines. Thế còn ở Việt Nam thì sao? Axie Infinity có một cái nền móng ở Việt Nam đúng không? Ở Việt Nam có nhiều người chơi Axie không? Tại thời điểm bây giờ em nghĩ là cũng có, nhưng mà về số lượng thì không thể nào so với cả Philippines được. Điều gì là điều khiến cho Philippines phát triển lượng người chơi nhanh hơn so với ở Việt Nam, trong khi base của chúng ta là ở Việt Nam? Cái này có hai lý do. Lý do thứ nhất mà Philippines phát triển thì như em nói vừa nãy. Cái thứ hai là tại sao lại không phải ở Việt Nam. Thực ra thời điểm đầu á, game Axie cũng hơi né thị trường Việt Nam một chút xíu. Thế hả? Thời điểm cái gọi là bình minh của blockchain game á, số lượng người chơi cực kỳ ít. Thời điểm đó chắc có khoảng 6.000, 7.000 người chơi. Thì Wow. cũng rất là khó để tập trung, thực sự là tập trung vào một thị trường nào cả. Nên thời điểm đấy Team Axie chọn là tiếp cận thị trường quốc tế, thì mới có đủ số lượng người chơi để mà mình phát triển thêm được nữa, và nhận được đủ feedback để có thể iterate cái sản phẩm của mình đến những cái phiên bản tiếp theo. Có một cái nữa mà cũng coi như là gần như là một cái đặc điểm của người Việt Nam khi tham gia vào những thị trường mà hơi có dính dáng chút xíu gì đấy, từ đến tài chính đến đầu tư, thì thường là mọi người có tâm lý là theo ngôn ngữ Việt Nam là kiểu hơi ăn chắc mặc bền, tức là hơi ngắn hạn một chút xíu. Nhưng mà thời điểm đấy thì blockchain game còn là một cái gì đó cực kỳ mới, và cần phải làm rất là nhiều thứ, rất là nhiều cái nghiên cứu để có thể phát triển được sản phẩm. Nên là nếu mà thiếu kiên nhẫn á, thì rất là khó để có thể đồng hành được cùng với dự án. Thì đấy là lý do vì sao mà Team Axie lựa chọn thị trường quốc tế ở thời điểm đầu. Thì như thế mình có thể build được cộng đồng có những cái văn hóa riêng, cái tính cách riêng để có thể đi được cùng cái dự án, đi được cùng với Game Axie một thời điểm lâu dài. Tức là lúc mà Trung và đồng của mình bắt đầu thì chỉ có khoảng hơn 6.000 người chơi trên toàn cầu chơi game blockchain thôi. Và đến thời điểm này thì con số đó là bao nhiêu? Thời điểm này thực sự nếu mà tính toàn bộ người chơi game blockchain thì em cũng không tính được chính xác. Axie hiện giờ thì có khoảng 2 triệu người chơi. Nếu mà tính tất cả các cái game blockchain, anh nghĩ con số này sẽ còn lớn hơn nhiều. Tiếp theo thì Ruby có một câu hỏi hơi xoáy một chút cho Trung, nhưng mà chắc là xứng đáng để được hỏi. Cái thời gian chắc có thể ban nãy Trung có nói tới mấy tháng trước đúng không? Khi mà thông tin về Axie mới được quan tâm tới thì có một cái làn sóng thông tin. Lúc đó thì Ruby rất là hay thường xuyên nhận được các cái newsletter, những tờ báo rất là có tên tuổi chứ không phải là báo lá cải, để thường xuyên gửi vào hòm thư của mình nào là Axie có phải là thật hay không, rồi đặt câu hỏi có phải là Ponzi scheme hay không, ngày hôm trước ngày hôm sau trả lời không phải là Ponzi scheme, rồi đặt câu hỏi là bong bóng thổi phồng hay không. Thì có rất nhiều những luồng thông tin mà nó mang tính chất khá là nghi ngờ. Thì Trung nghĩ sao về những thông tin này? Tại sao lại có những cái sự nghi ngờ như thế? Đội ngũ của Trung trả lời những cái sự nghi ngờ đó ra làm sao? Axie cũng là một mô hình khá mới. Anh sẽ không gọi nó là mô hình kinh doanh, nhưng đấy nhất là một mô hình sản phẩm khá là mới. Và tại thời điểm đó anh nghĩ có cực kỳ nhiều điểm chưa rõ về Axie. Thậm chí ngay thời điểm bây giờ cũng thế. Ngoài ra Axie còn có sự tham gia của một thị trường mở, và đã là thị trường mở thì tức là cái biến động ở đó thực ra đến cuối cùng nó chỉ tuân theo luật cung cầu thôi, chứ còn không tuân theo bất kỳ một cái định chế tài chính nào. Thì nên là có sự biến đổi liên tục, và cái điều đó nhiều khi quá khác biệt đối với những cái thị trường tài chính khác mà mọi người đã tiếp xúc. Thì cũng có nhiều bài viết mổ xẻ phân tích xem thực sự là Axie là gì, thực sự là Axie có phải là cái này cái kia không, thực sự có phải là Ponzi scheme hay không. Em thì gần như là không đọc được cái bài viết nào về việc là khẳng định Axie là một cái Ponzi scheme, nhưng mà thường là các báo sẽ nêu ra ý kiến cả ủng hộ cả trái chiều, và phân tích xem là thực sự đằng sau tất cả những cái đó là gì. Cũng có nhiều người đặt cho em câu hỏi này, em thì chỉ suy nghĩ đơn giản là nếu mà là một Ponzi scheme ấy, thì bình thường là sẽ không tạo ra giá trị, tức là chỉ đơn thuần là mình có những cái giá trị của người, giả sử ví dụ giá trị tài chính, ví dụ như là tiền của người bỏ vào sớm thì mình dùng cái đó để mà trả cho người phía sau.
Nhưng mà Axie em nghĩ có hai điểm khác biệt cơ bản như thế này. Thứ nhất là thị trường ấy, không phải có sự tham gia của Sky Mavis, tức là cái người làm ra cái game đó bọn em không có thực sự là tham gia vào thị trường, mà cái đó do người chơi quyết định. Cái việc mà trao đổi mua bán cũng là giữa người chơi trao đổi mua bán với nhau. Và cái thứ hai nữa thì thực sự là kể cả là nhìn từ góc độ một cái game hay là một sản phẩm thì Axie đều đều tạo ra giá trị. Giá trị ở đây nó có thể là giá trị giải trí, tức là mọi người chơi game enjoy cái khía cạnh giải trí của nó. Và em không biết là những người mà kiểu như là nghi ngờ nhiều hay là đặt đặt những cái lập luận mang tính trái chiều, không biết là họ có từng thử xem, nếu mà không không chơi hẳn trực tiếp thì nhất là xem là Axie như thế nào. Nhưng mà Axie là một game mà chơi dù thắng dù thua vẫn có những cái phút giây mà cực kỳ cay cú. Thì em, bản thân em khi mà chơi game Axie ấy, mà mình bị thua hoặc là mình bị bên kia coi như là đàn áp ấy, thì rất là cay cú. Tất nhiên như là mình đã thảo luận, một game trên blockchain nhiều khi chưa thể có độ sâu, chưa thể có chiều sâu giống như một game truyền thống được, rõ ràng tại vì là cái thời gian để mà phát triển và cái ngành nó cũng còn trẻ. Nhưng mà chắc chắn là sẽ càng ngày càng phong phú đa dạng thêm và có chiều sâu thêm. Thì đó là nhìn thấy góc độ của một cái game. Còn cái cả nhìn thấy góc độ của một sản phẩm ấy, như là mình vừa thảo luận vừa nãy, thì rõ ràng là thông qua cái hình thái của một cái game thì cũng có thể Axie cũng có thể đem lại những cái hỗ trợ về mặt công cụ để cho mọi người tiếp xúc được với những cái khái niệm tài chính làm sao để giúp đỡ hơn cho cuộc sống. Thì cái đó cũng là những giá trị mà mình không thể nào mình phủ định được. Khi mà Trung nhắc tới việc mà thông qua game mình học về khái niệm về tài chính thì Ruby nhớ tới một cái game rất là đơn giản thôi là Monopoly, nó chơi trên giấy. Nhưng mà thông qua game đấy mình học được rất là nhiều những khái niệm về tài chính, thậm chí còn nhiều hơn so với việc mình đọc sách hay là học những khóa học dài. Thì sau khi mà Axie đã gọi xong vòng vốn vừa rồi, số vốn khá là lớn và những nhà đầu tư có thể gọi là hàng đầu thế giới, thì những milestone tiếp theo mà đội ngũ của Axie cùng hướng tới trong thời gian tới sẽ là gì? Trước hết thì game vẫn là cái tập trung đã. Khi mà nói về cái cạnh game không thôi ấy, thì Axie vẫn là một game chưa hoàn chỉnh, vẫn còn có rất là nhiều tính năng, rất là nhiều cái gameplay mà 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 game Axie sẽ còn phải phát triển thêm nữa để mà đưa ra ngoài thị trường. Axie còn chưa phải là một game chính thức ở trên các App Store. Thì đó sẽ là một cái cần phải tập trung trong giai đoạn tới. Tất nhiên sau đấy dự định dài hơi hơn sẽ làm sao để mà hiện thực hóa được nhiều hơn nữa cái mong muốn, tức là sử dụng game như là công cụ, như là cái phương thức tiếp cận ban đầu để cho mọi người biết được, hiểu được hơn về công nghệ mới và tận dụng cái điều đó cho cuộc sống. Thì đó sẽ là cái định hướng dài hơi hơn của Axie. Cảm ơn Trung đã chia sẻ. Trước khi Ruby đóng lại phần nói chuyện về Axie, về NFT hay là về blockchain, thì Trung có phần nào đó thực sự rất là thông điệp ở đó rất là muốn trao đổi và chia sẻ với số đông mọi người, có thể liên quan tới Trung, có thể liên quan tới NFT, blockchain hay là game. Dạ, em nghĩ cũng cũng tình cờ là em từng thử nghĩ về cái này, tức là sau khi mà mình nhìn nhận được nhiều ý kiến trái chiều của mọi người ấy, có những cái lập luận mà mình thấy không đúng, nhiều khi mình rất muốn là lập luận ngược trở lại để chứng minh là cái điều đó không đúng, để chứng minh là cái mình đang làm ở đây nó là cái gì đó thực sự đem lại giá trị. Nhưng mà đến cuối cùng cái lựa chọn của em thì thường là cũng không cần phải nói nhiều. Anh nghĩ Team Axie về bản chất là Team Axie, Team Sky Mavis về bản chất cũng không phải là một team còn quá trẻ nữa, hơn 3 năm, gần 4 năm thì cũng đã đi qua được một chặng đường rồi, ít nhất là một chặng đường rồi. Và đến bây giờ thực ra có rất là nhiều cái mà mọi người phân tích mổ xẻ, nhưng mà nếu mà lùi lại thời gian một chút xíu ấy, để đi được đến cái stage hiện tại như thế này ấy, thì thường là team Axie chứng minh bằng sản phẩm, chứng minh bằng việc làm nhiều hơn là cần phải nói quá nhiều. Thì chắc là trong tương lai mọi thứ cũng sẽ diễn ra như vậy. Cảm ơn Trung đã chia sẻ. Mình tiếp tục đi lên phía trước bằng hành động và bằng sản phẩm của mình, thay vì là phải phản biện lại những ý kiến trái chiều khác nhau, đúng không? Nhưng mà Ruby tò mò chút xíu hỏi Trung là không biết Trung có đọc những thông tin đó nhiều không? Thực ra thì bảo không đọc thì không đúng, em có đọc. Cũng là một cách để mình tiếp nhận thêm ý kiến phản biện thôi. Thực ra kể cả những người có ý kiến trái chiều ấy, thì em trừ những ý kiến mà gần như không dựa trên lập luận thì không nói. Nhưng mà em nghĩ là mọi người có những góc nhìn khác nhau, có background khác nhau, không phải tự nhiên mà mọi người có
có những ý kiến trái chiều như vậy, có thể là đến từ background, đến từ cái góc nhìn, đến từ cái sự lo lắng, thì em nghĩ tất cả những thứ đó đều hợp lý. Và đến cuối cùng thì nếu em cũng thử đọc thêm để xem mọi người suy nghĩ ra sao, thử suy ngược lại xem là cái điều gì dẫn đến cái suy nghĩ như thế. Nếu mà có cái điều gì mà mình làm chưa tốt thì mình cũng phải cải thiện nó lên. Cảm ơn Trung đã chia sẻ câu chuyện của Axie, câu chuyện khởi nghiệp của Trung. Tới đây thì Ruby đã kết thúc phần nói chuyện chính liên quan tới khởi nghiệp, câu chuyện khởi nghiệp của Trung và với Axie rồi. Nhưng mà Ruby có một vài câu hỏi vui và nhanh để kết thúc với chương trình. Và đây là phần hỏi mà Trung có thể dành khoảng 30 đến 60 giây để trả lời. Thì câu hỏi đầu tiên sẽ dành cho Trung, đó là một ngày Trung chơi game bao nhiêu phút? Thực ra ngoài Axie Axie thì không phải là ngày nào cũng chơi, ngoài ra vẫn còn chơi thêm được một game nữa. Hôm nào nhiều thì chắc được 30 phút, một tiếng, hôm nào ít thì chắc là 5-10 phút. Trung có nghĩ rằng chơi game là một phần trong công việc của mình không? Hay là chơi game chỉ là để giải trí? Em hay nói với mọi người là nếu mà không chơi game thì nó không thể nào làm game được. Ok, thế là tức là tất cả mọi người trong công ty của Trung hầu như đều chơi game. Hầu như đúng không? Trung có thất bại nhiều không? Và đâu là thất bại mà Trung yêu thích nhất? Em thì ít khi nhìn mọi việc theo hướng là thất bại lắm. Có thể nhìn từ góc độ kiểu khách quan từ bên ngoài và mọi người có thể nghĩ đó là thất bại. Nhưng mà em thì nghĩ nó là kiểu một cái challenge mà tạm thời tại lúc đấy mình chưa vượt qua được, giống như kiểu đang đi và vấp ngã, mình đứng dậy mình đi tiếp thôi chứ cũng không có suy nghĩ quá nhiều về nó. Điều gì truyền cảm hứng cho Trung nhiều nhất trong công việc của mình? Em nghĩ là những ý kiến khích lệ của mọi người, nhất là khi mọi người đón nhận sản phẩm của mình ấy, và có thể là những cái ý kiến khen xem là nó tại sao nó hay, tại sao nó tốt, và đồng thời cả những cái ý kiến phân tích về việc là tại sao nó lại không tốt. Và mọi người phân tích, có nhiều người cực kỳ tâm huyết, phân tích cực kỳ rõ ràng, lập luận đâu ra đấy là tại sao lại cần phải cải thiện những cái điều đó. Thì tất cả những cái thứ như vậy là động lực cho em để mà làm tiếp. Đọc được nói chung là cực kỳ vui luôn. Thế định nghĩa của Trung về thành công là gì? Chắc là vui thì thành công. Vui là thành công. Em cũng không nghĩ cái quá nhiều. Một định nghĩa rất là đơn giản. Nếu như mà Trung có một cỗ máy thời gian và có thể quay trở lại 10 năm trước, gặp lại chính bản thân mình lúc đó, thì Trung sẽ khuyên mình của 10 năm trước điều gì? Em thường hay mong muốn làm sao mà mình trẻ lại, nhưng mà những kinh nghiệm, những cái trải nghiệm va vấp của mình thì vẫn được giữ nguyên như là hiện giờ mình đang có. Nhưng mà cái đó rất là khó. Khuyên thì tức là nhìn vào cái sự gọi là cứng đầu của mình trong quá khứ, bảo là kể cả là con người của mình hiện tại mà quay lại khuyên thì chưa chắc là chính mình tại thời điểm trong quá khứ đấy sẽ nghe, nên là chắc là cũng khó mà khuyên. Nhưng mà nếu vẫn khuyên thì sẽ khuyên điều gì? Nên suy nghĩ mở hơn. Trung vừa nói tới việc là con người của mình trong quá khứ cứng đầu quá, nên là nói khuyên rất là nghĩ mở hơn. Và em Ok. nghĩ nó như là một cái trade off, như là một cái balance. Thực ra mình càng đam mê, mình càng kiểu như là suy nghĩ sâu về một vấn đề gì đấy, mình càng xây dựng được một hệ thống lập luận vững chắc về cái điều gì đấy, thì mình lại càng cứng đầu và bảo thủ. Rõ ràng tại vì đấy là những cái kiến thức, những cái trải nghiệm, những kinh nghiệm mà mình đã phải trải qua một thời gian dài mới có được. Tự nhiên bảo mình kiểu như là suy nghĩ mở ra để mà nhiều khi đập bỏ hết tất cả cái hệ kiến thức đấy thì nghe chừng hơi khó. Nhưng mà chắc nó luôn luôn phải có một cái điểm bắt đầu, và mình phải đặt mình vào vị trí nó hơi mở một chút xíu thì mới dễ tiếp nhận thêm những cái ý kiến khác, dần dần mình mới thay đổi được. Thực ra Ruby thấy tới ngày hôm nay chắc là Trung cũng đã bớt cứng đầu hơn, cân bằng lại được với sự mở rồi, đúng không? Ban nãy Trung có nói tới việc là mình đọc tất cả những cái ý kiến, lập luận, phản biện đối với công việc mình đang làm, để mà có thể làm được điều đó cũng đòi hỏi một cái đầu rất là mở và một trái tim phải được gọi là vững chắc thì mới làm được như vậy. Em nghĩ cái đó nó nhiều hơn là nó sẽ là sự rèn luyện ạ. Nó là sự rèn luyện, đúng rồi. Cảm ơn Trung đã chia sẻ. Và câu hỏi cuối cùng mà Ruby có cho Trung đó là super power của Trung là gì? Em nghĩ là em có thể cảm nhận được con số. Tức là thực ra nếu mà nói về lý ra nó chỉ là cái ước đoán thôi, cái estimation của mình với những cái vấn đề gì đó liên quan đến con số thôi. Nhưng mà thường là em sẽ cảm nhận được xem cái đó là ít hay là nhiều, và nên để khoảng như thế nào là đủ. Ok, một super power rất là quan trọng. Cảm ơn Trung đã chia sẻ những kiến thức của mình, những trải nghiệm của mình liên quan tới về blockchain, về NFT và câu chuyện của Axie Infinity từ những ngày đầu cho tới bây giờ. Chương trình của chúng ta tới đây thì cũng đã hết. Hy vọng Trung và Axie Infinity sẽ tiếp tục
go to the beyond of infinity, tức là sẽ tiếp tục phát triển tới một cái tầng rất là cao hơn nữa và mang sự công bằng và sự cân bằng về tài chính tới cho nhiều người hơn trên thế giới. Dạ, cảm ơn lời chúc của chị, cảm ơn chương trình. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả hai phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé.